nhớ trong suốt là của hiện rõ là chung nó cũng nhớ từ qua hồi nhớ được cùng hồ mong American Friendship nó bên mỗi họ project băng khai cho nhiều giàu tôi chủ cho cùng có bố bao thật sự là luôn ninh hay là thầu cho yo o i luôn ninh có rong làm bong go lấy cái tu tê nhiều cùng. Hi, I'm Beth Bowling. I am from here in Milwaukee. Actually, I live in the Sherman Park neighborhood, so I'm about 5 minutes away. I think it is amazing that they're getting parents and kids, grandparents, some of the elders in the community, and some of the youngest all together to work with the earth, to learn about growing and nurturing plants, and eventually to put them in the beautiful garden here. I have a number of folders that are broken by grade level, but they're all kind of similar. On one side, there's a packet that they will need to complete each week, which is measuring their plant. They're getting a little hand lens and a ruler in order to do that, and they're going to draw pictures and write down a description of how their plant is doing each week. And on the other side, they have a little book they can read, some additional reading materials, and some word puzzles and games that go with those. I hope that they learn a little bit about plants and about science and about how things grow. But I also hope they learn how to work together to make things grow in the garden here. I'm very glad that this program is happening here at Hanfa, and I am thrilled to be a part of it. Có program nó mà triển kiến hiện vì họ ta thầu lúc chơi Covid có chỗ nó mà chút cho mi yo cần tới là nhớ hỗ trợ cần tới xứ họ chỉ lấy một khoản tiền lệ cho nên cho chỉ là những nhiều xa tại cho mi yo chỉ tao một cần tới để và là chỉ là những một cái nhiều xa lúc một sâu chủ thì mi tụi mi yo có chỉ xong cho có tao trong cần tới họ lựa chọn là có họ nói vậy họ cứ biết khai ít họ project của tôi có bố tàu một băng bố có bố sao nhiều xa có bố họ tàu sĩ tàu ô bố ít họ project rồi lên đấy thì họ nói bé vàng họ trả xa tại có băng tàu họ lời tàu họ kiến nhiều xa hay là vì bố một cái dạng rất chịu nhiều xa tụi nó mua sữa hở là bằng khai nhiều dầu cho băng cho xua tê của tàu xa cho của nhiều tôi cho mấy khai cho băng là xua tê lên đó. Cú trong xa ta cứ ở trong tàu ta cứ nhớ trong TV có chơi có mấy cháu nào chỉ cho mình tụi mình nhiều số thời tôi cỡ họ nói họ rong hẹn đến mỗi tuần này khu cái nơi những retired cái Beth Bowling này những tôi ha thì họ nói họ rong hẹn ở trong chỗ này ha thì họ chơi mấy số thời tôi cùng ở trong tàu. Asian Fusion, 1609 East North Avenue, Milwaukee, Wisconsin. Traditional and authentic cuisine, seasoned with fresh herbs and spices. Experienced trained specialty chefs. Asian Fusion, 1609 East North Avenue, Milwaukee. Welcome to the Nyob Milwaukee TV show. Can you introduce yourself and tell us why you're here today? Yeah. Hi, my name is Eun Bang. I am a first-year medical student here at the Medical College of Wisconsin. I am the rising co-president of APAMSA, which stands for Asian Pacific American Medical Student Association. So today we have the privilege of having you have this discussion about the opioid crisis. And could you start off by explaining what opioids are? Opioids are painkillers. They are made synthetically. However, their active ingredient is very similar to opium, which is a natural pain reliever found in poppy plants. Opioids can exist as prescription drugs, such as codeine, OxyContin, and Vicodin, but they can also exist as illegal drugs, such as heroin. So what do they do? Opioids alleviate pain by blocking signals from the body to the brain. They can produce a sense of euphoria, which in other words means a sense of happiness, and therefore they can be highly addictive. When people stop taking opioids after being dependent on them, they can experience something called withdrawal symptoms, which can further encourage them to continue the use of opioids to avoid those symptoms. Can you explain a little bit about what you have found in your research, what the opioid crisis involves?
The opioid crisis is a huge issue that the US is facing today. Opioid addiction is extremely dangerous and can lead to overdose and sometimes death. So according to the CDC, the Center of Disease Control and Prevention, it's estimated that about 128 people die every day from an opioid overdose. 2/3 of all drug overdose deaths are attributed to an opioid overdose. Opioids cause changes to your brain that lead to drug tolerance. Drug tolerance is when over time, to get to the desired effect that some people may want to get to, they have to take a higher dose of that drug. Sometimes an overdose can lead to apnea, which means shortness of breath or stopped breathing. In these cases, death is imminent if the person isn't treated in time. So what does the opioid crisis look like in Milwaukee? Yeah. According to the Milwaukee County Opioid-Related Overdose Report, we've seen an increase in the number of opioid deaths. From 2000 to 2016, the number of prescription opioid deaths in Wisconsin increased 600%. Among all of the Wisconsin counties, Milwaukee ranks first for having the most opioid deaths. Wow, so that is a real crisis here, right here locally. Yes. How would someone recognize an opioid addiction among loved ones? Yeah, so there are a handful of common signs of opioid addiction. Some include the inability to control their opioid use, uncontrollable cravings, drowsiness, changes in sleep habits, and also frequent flu-like symptoms. Some other signs include taking opioids just in case, even when they're not in pain, mood changes, and or poor decision-making. So who is at risk of an opioid addiction, or what are some of the risk factors? People who misuse their prescription opioids and or take them for a longer period than intended, people who obtain opioids without a prescription, or people using them illegally are all at higher risk of developing an opioid addiction. Prescription opioids should be used as prescribed by their doctors. Some risk factors include being younger age, so like teenagers to early 20s, living in a stressful circumstances, also family history of substance abuse, depression, anxiety, and heavy tobacco use. So can you tell us a little bit about what are some resources you have found or organizations here in Milwaukee that can help with this opioid use disorder? Yeah, so there are various opioid treatment programs all throughout Milwaukee and Wisconsin. To find treatments and services in your area, contact the Wisconsin Addiction Recovery Helpline. Their website is addictionhelpwi.org. Thank you, Yaom, so much for all of the important information that you've provided us today. And thank you also for the resources. We wish you the best in all that you do and good luck with everything. Thank you so much to Nyob TV for having APAMSA and me as a member to come in and discuss about the opioid crisis here in Milwaukee in the States. Always feeling tired, low in energy, or having trouble concentrating? Ginseng is a miracle root that can make you healthier, stronger, feel and look younger. It is scientifically proven to energize your body, strengthen your immune system, and fight the effects of aging when consumed with your diet. For over 2 decades, Hyung Ginseng has been growing the finest ginseng right here in Wisconsin. Hyung Ginseng, the best American ginseng, for a healthier, stronger, and younger you. For more information, call 617-309-0438 or visit us on Facebook at Hyung Ginseng Inc. Hello everyone! First and foremost, thank you so much to Nyob Milwaukee TV, the Miss Hmong Wisconsin Pageant Committee, Hmong American Friendship Association, and Landmark Credit Union for sponsorship and opportunity to bring this special segment to you. Nyob Puyushera the no Gulumbe who wa tava, Guya Miss Hmong Wisconsin upaningal te upaningal e. Nu no kuyala nu abela lu dawi tun chai molumbe hu aha. Kuto sai aha lo yavi hai tia a ying mon be heng ya to hope Hmong community. Chitalin da su nu ying mo fans dau heng tia. The she yavi hai tia shong no ku nyo min ji ne tele ji tong ji ne jo fans su. Ku tele to sai ne nu no la interview. Nhớ rằng aha thọ có kemen ji ta có tụ king tia có ho nhớ có tụ to.
要说的到古路边湖阿西不好呀，古要路上湖的 California Sacramento 啊，古有的台北Tacubo 马路庄，古只就打过来，cô là ý à thế chứ ơi cha cái xe thì tới rồi nói như các họ và thứ tư cho interview chị cô giờ mình chỉ đâu có hết bây giờ 要古菜要别的古要这里啊，就这么呀，古去说古去说塔路啊，为的古头呀古这里他这古菜呀古的哦，也咯，呀还轮到我了呀，古菜，这了后得的呀。bây giờ cho nên sáng giờ của giờ cha hay tiệt ít về hay lùi lò lợn của sáng thì hay lùi tông thầu chứ cha hay lùi tiệt đó là đã có một trâu lò lùa của nhà quán nu nó có camping gì sao có tụi khi ngồi rồi 就还就去的古也我打老天古就不有去做就不有别的头就不有这也了古菜就不有的这古也然后这thế古也 video 就出来出图晒 so giờ vì họ xã là với từ mong community and trâu họ bên mong community thế古啥我都comedian itu tahu ya dia ya dia估计啥个都了呀哩了我给咗些天了去些天了 depress 他古啥个呀哩了我好了啥有点了些过来 video 这我做了多天了有些天了我给干些天了我呀哩路上我然就了到了呀哩了就给 energy 呀哩不少的，这了我记得啥的哦，个来 video 的，反正係我做過有些天我給了先插了。呀，對我個晒碟個我放你插了，讓到探討個隻 video。古包條 video 出來 video 一還大了 video。有。古我的古呀。vì thầu của sách chế của sách của video thầu của yo share thế chế của sách chế của thế ô ởจากcủa họ leader theo ôจากcủa ô là chỉ có thếจากcủa sẽ lừa đi ô cho của lừa theo của sách của cái cho video đó ô cho của bố kể cả share theo bố kể share cô bảo hồi tiệt có nhiều hung câu thiệt cô sống câu cười thiệt lần đầu tiên thôi bây giờ tuôn chạy lúa ở hung câu có sai tiệt linh thiêu tùa có nhẹ chấp lần thiệt họ vị lý cha của hai lâu của ý nghĩa cho lấy cho tôi vì thế dù bao dù ít khó bình sự họ dù hostile ý là họ hung câu vậy vì thế ít bao thế cho lấy cho tôi ít bao hung câu ít bao hung câu lý khó trả lại ít bao cho lấy cho tôi ít bao hung câu ít bao là cho bao khỏi thế bù lúc sinh lý trả thế bù lý trả ý là bù là hostile là khó sinh nhỉ chính ra thế cho lấy cho tôi như bao ý cúi nhẹ cho lấy cho tôi hung câu taเลยnhưng phải là già vậy dạ cơ là trong đời hung câu bữa chơi rồi ý win mà hung câu thì đây là thầu lúa của nhà đi của tu xe là của bó xe ba lần rồi cho chè là mình đấy ạ chè thầu mà cho chè hung câu ít hung câu dạ mà cho bó xe bó xe có tôi thì tiền chỉ muốn lấy từ thả cho thầu thìอยู่来烘稿是哦dạ cơ有烘稿thì也個係有的有些對啊即呼即利用插口頭啦係啲頭有冇寫即有即烘稿用插了呀cô thầu có mất xe mà cô tự chỉ cô chỉnh chỉ cái này có đau có chỉ qua theo khu chế hay cho có khu chỉ đau了có ai theo thầu mất xe chị chỉnh không có chị có chủ cho có mua lọ dạ cơ
你个节目先头，也得去不过噻。做有哈，你哋要喺度啊，要一啲乜嘢啦，如果你平時嘅啊，要我導師做過你，呢度只係你老師要教你，呀。Oh goodness. Okay, so cuốn cho có hai tiệc có trình gần tới nhớ cho college bây giờ. 一個一個 2 year offshore。có sao một cỡ ở đó chị? Thế vì lý cả. Thôi cú sa để cú cỡ với tôi khai bây giờ yêu thế chứ cú sa để ô thông số bây giờ là chuyên nghiệp cú ý khó để cú để ô cái liệu ya chuyên nghiệp cú chơi cú ít khen nha. Ôi nó chuyên nghiệp có. Có hai đó chị đâu nữa chuyên nghiệp. Để cú nhiệt tới rồi thôi cú để yêu cú tới rồi để chuyên nghiệp cú đó. Thế là đi đỡ sao vậy? Cú sáng nu có hai tiệc, giờ tiệc con chỉ tàu ít tu ninh, hoặc con chỉ tàu ít dòng gì nữa giờ lên từ. Thế vì lý cả. Cú hai tiệc tôi cho bố cho cái trái cối à, giờ lên sẽ để ở nhà đó ở ship bao nhiêu là chỉ theo vô li hay là chỉ show trong phê cho bố culture, cú giờ chỉ hai chỉ biết theo trái bao giờ nữa họ, mua tàu đôi rồi lụt theo, ô được bao lâu hay lụt, rồi chả thế là bố cũng đông, cú giờ chỉ hai à, rồi tuần chỉ có rồi. Chị cô应该是个系嘛，个啥大家问只就蒙，我头一不要，头俾人夸，头系就头俾整咗手中不要，一個cái人夸俾就咖喱幾齋，睇下時間睇俾你揸俾好麼，咖喱幾齋你攞，睇下時間你攞不要。要。OK，咁嘅先嘛，我家個學生問只簡單咯。我晒啲個有冇知對呢 celebrity 不同意的時候要俾海蒙我。有 celebrity 的，我還執了，用咗執了。對啦。對的，bỏ thọ rồi。一個。不要，我家個年bỏ thọ報告咯。người ta nếu số chỉ yêu cha số chủ tú số thế được bao hỏi số rồi là chỉ bao từ khu tàu là lên khu nè. Số nữ số dùng trong chấp lời rồi. Dạ. Có bộ tao mua ít từ phong yêu của nữ tàu hay ở bên lò lù và dùng thế tao có lúc xưa có dùng ra cho luôn nữa tao có một thay gì. Cũng bao cơ, ý là yêu đi bé bao lú rồi giờ lo cho lú à, giờ lú à Christmas time lú bao cái yêu xe à, là hai chỗ của tia, chú bao là lú lú theo lú tu xe à, cho nên tia Việt tia yêu chú lú yêu tu K, Việt giờ là chú lú theo là chỉ chẳng cả lời à, để tia giờ thì là chỉ thao cái thì yêu chú thao cái yêu tu K thì là tu yêu tu K thì họ để họ giờ là họ để họ important chapter chứ. Dạ, nhưng giờ thầu chỉ muốn lên từ về thầu cơ chế nhưng giờ yêu tu King xứ giờ thì chỉ muốn lên từ bao yêu về họ chỉ bao yêu tu King đấy chế yêu trong lên chán à giờ yêu chú参加theo lưu yêu tu King thì thì thầu cơ là giờ thì chỉ muốn từ chỗ mua cái tu King chỉ lúc cái chế cái gì nữa ở đó chỉ là những ở tàu nè. Dạ, dạ cực. So คุณเนี่ยพอบอกให้เตียก็เนี่ยหัวจอยของก็ตื่นเชียนดอเวนเวงน่ะกูนึกเชื่อก็ประมั่วก็ตื่นเชียนสีเทียบประมั่ว music video Cú sát để đi mua theo cú sát để qua tàu đó chứ mà chạy qua việt theo mua cái món đâu thì thế chạy mua từ trong số đó, giờ là thời gian chơi thọc qua music video chơi cú thì qua chơi đến sáng hết啦. Cú sát để giờ là chỉ mua là
把有我下来呀，呀的去做口贴了，菜不三周贴了，去我适合的，呀的我的故意有我一样等theo，一上够有等。Linh tới chị tôi cho có cho fans lại tan theo những tao chỉ tao liệu ở sao bỏ có hung gạo sữa我被做一撒播贴去撒播了，去撒里家。有个有么多年就因么多昨天么多昨了因么lòng đó cái nó chị ổn định của yo and qua interview nó của sáng nu có hay tiệm có bộ mua ở bên lo lù có xã hay cho có cho fan thế cho có cho fan tung chạy lùa 古一波到的时候，古出还没没事，有一日你去撒我个你的地贴开 video 咯，你的个你做来晒啦，实的一的你我入到了，家己就你的可些啥呀？不，我来知了，家己我学到的的，一直一路又老又熟的又好的。จะกูยอกูสิว咯เทียกูยออย่าเลยก็ regret ช่วยยาวก็สาวนะอย่าเลยอยู่了我一直那个呀嘅我来记得个就好大哩都是好都是好了跳舞是属哩一直不是啦 khó có hay nhỏ mà đây cho tuân sai luôn à nông á hơi hay nè chủ chủ yếu cho cái bao số về thì ôn đây YouTube bao chỉ từ lâu rồi yếu chủ trên YouTube kinh thì chủ cho cái bao số ôn đây nó liên thông nè giờ thì yếu trên YouTube cái yếu chủ thì anh đã tao yếu cho cái bao số nè chỉ mỗi ý giáo chủ chỉ tao chủ con trên cái YouTube kinh sức là hai条我到这个去我you only live once. Yep, you only live once, so follow your dreams. Okay, chị ước thà chị thà lên nó sư ở châu có họ theo sĩ hở là tế của cháu lùi theo sĩ hở là cho cô cho lùi mình chỉ nào có bao nhiêu lùi hay rồi chỉ bảo cô cho hai đi lo sẽ về để cô cho lùi mấy ai sẽ cô chỉ cho hai đôi rồi em cho có chỉnh sĩ hở là cho cụ thả mình chỉ là nó ở cho tôi lên số tụ họ thế sĩ hở là sai được đây interview là nó nhá họ còn nên nó cá nhau rong thì do cá rồi tệ thì cho muốn đồ rong nữa muốn cá mó chị họ chỉ sao mó thế nữa do cơ nên nó chơi thế đó nó chơi ở cho này bye bye bye